Các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi đến cái phần bố cục. Và khi nói đến bố cục thì chúng ta đã có quá nhiều những cái thứ đã trải nghiệm từ cái bài đồ án của các bạn rồi. Chúng ta đi qua những cái bố cục thì hy vọng rằng những cái bố cục đó các bạn sẽ phải tập luyện. Phần thứ hai sưu tầm, thứ ba vẽ lại, và sau đó để rút ra kinh nghiệm. Nếu mà bạn nào mà sưu tầm rồi rút ra kinh nghiệm và tập vẽ lại thì các bạn sẽ tiến bộ rất là nhanh, và thậm chí là cái ngưỡng mà chúng ta tiến đến đi làm rất là dễ. Và cái bố cục đầu tiên như tôi đã nói cho các bạn, đó là bố cục trong khung. Tại sao lại bố cục trong khung? Đó là được kết cấu từ những cái hình cơ bản của các bạn, ví dụ như tròn, vuông, tam giác. Và với những tròn, vuông, tam giác đấy, các bạn sẽ sắp xếp một cách hợp lý. Ví dụ nó phải có to, nó phải có nhỏ, nó phải có vừa, gần thì to, xa thì nhỏ. Sau đó bạn kết hợp với những cái hình đó để tạo ra những hệ thống bố cục để tạo sâu cho chiều sâu cho thiết kế của các bạn. Đó là gần thì rõ và xa thì mờ. Đó, vậy thì các bạn sẽ dùng sắc độ, và đôi lúc cái bố cục của bạn sẽ phải hội tụ các tiêu chí nữa, đó là phải kéo được màu. Có nghĩa là bên tay trái có màu thì bên tay phải phải có màu. Và tỷ lệ kéo màu làm sao cho hợp lý. Ví dụ bên tay trái của bạn là một màu nó sáng mà nó lại là nhỏ thì nó hợp lý. Nhưng mà bên tay trái của bạn mà là màu mà lại cực kỳ gọi là to nhưng mà lại sáng thì các bạn nhớ là kéo màu sẽ vất vả hơn. Bởi vì tỷ lệ nó sáng quá nó sẽ không tạo ra sự cân bằng về mặt thị giác. Các bạn hiểu cái này chưa? To thì trầm, nhỏ thì phải cực kỳ sáng, để thứ nhất là nó còn kéo được toàn bộ tổng quan chung của bên tay trái và bên tay phải của các bạn. Và tất nhiên bố cục của chúng ta nó sẽ nằm trong cái hình gì? Đó là hình chữ nhật. Các bạn nhớ nhé, hình chữ nhật là một trong những cái hình mà các bạn sẽ phải đi học quá nhiều thứ, sắp xếp những đối tượng trong đó. Sau này sau khi mà học xong về bố cục tốt rồi, các bạn có thể chuyển sang quay dựng. Các bạn sẽ học quay nó sẽ tốt hơn, bởi vì bản chất cuối cùng là chúng ta sẽ sắp xếp những cái hình thù đó trong hình chữ nhật. Hình chữ nhật của chúng ta có nằm ngang và nằm dọc. Và tất nhiên trong một cái thiết kế thì chúng ta phải phân tích ra là nó có bao nhiêu yếu tố để làm ra một phiên bản thiết kế. Đầu tiên các bạn sẽ nhớ là cái background của chúng ta quan trọng. Chúng ta bắt đầu từ cái nền đó. Nền đấy phải liên quan đến gì? Kích thước. Kích thước liên quan đến cái gì? Liên quan đến yêu cầu của khách hàng. Khách hàng sẽ yêu cầu chúng ta là các bạn ơi, các bạn sẽ thiết kế cho tôi một cái poster. Thì người ta phải nói luôn kích thước chứ không phải chúng ta tự bịa được. Đúng không ạ? Còn nếu mà các bạn lên một cái sàn hoặc là lên cái mạng cộng đồng thì tất nhiên là những cái tiêu chí của các bạn sẽ phải đi theo tiêu chí của họ. Ví dụ bìa fanpage là cái gì? Ảnh chạy quảng cáo là cái gì? Ảnh Zalo là cái gì? Nếu bạn nào mà chưa hiểu ấy, thì thầy khuyên các bạn hãy đi tìm hiểu trước đi. Và thậm chí là có nhiều người sẽ tự dựng những cái form đó. Có nghĩa là dựng ra những cái bản thiết kế theo kiểu cơ bản đó. Thì sau này khi mà mình làm thiết kế thì mình chỉ việc nôi ra mình dùng thôi. Được chưa? Thì các bạn nhìn vào đây. Ok, hôm nay thì chúng ta sẽ đi đến một cái mà có rất nhiều người hay bỏ quên. Đó là cái công cụ pen trong Photoshop. Thì các bạn nhớ là từ dùng cái tư duy này chúng ta sẽ chuyển sang Illustrator. Và dùng cái tư duy này chúng ta có thể chuyển sang những cái mà sau này chúng ta thiết kế bản biển. Ví dụ bây giờ có rất nhiều người trên thị trường với thế hệ 7X. 7X chắc có lẽ là bố mẹ của các bạn rồi. Và có nhiều người cứ bảo là cái Corel nó phải làm nhanh, nhưng mà thực ra bản chất cuối cùng Corel của chúng ta chính là bố cục. Bởi vì làm xong nó để in ấn, in cái bạt đó. Và in bạt mà chúng ta có tư duy bố cục ngon rồi thì tất nhiên chúng ta làm ngon. Và tất nhiên làm ngon rồi thì lại đã vượt qua được một cái ngưỡng rồi thì làm nào có khách thì tất nhiên chúng ta phải xây dựng một uy tín. Bởi vì uy tín chất lượng là giá trị tiêu chí rồi. Nhưng uy tín và chất lượng mà lại không truyền thông, không quảng cáo cho nó thì thôi, thật cho bạn biết thì sớm hay muộn thì người ta cũng chả bao giờ bạn có cơ hội đâu. Bởi vì có nhiều thằng nó đứng lên, nó làm tốt hơn và nó truyền thông tốt hơn thì khách nó sẽ đến với họ. Bạn cứ tưởng tượng đây là một con đường rất là dài từ A đến B. Nếu chúng ta là B mà trên con đường đi từ A đến B mà chúng ta là người làm tốt, ví dụ B chúng ta là người tốt nhá, nhưng trên từ A đến B nó có quá những cái A.1, A.2, A.3 nó cũng làm tương đối tốt cho bạn, và sau đó nó truyền thông được thì khách có lẽ là đi từ A đến B thì không thuộc về bạn nữa. Bởi vì sao? Nó quảng cáo này, nó khuyến mại này, rồi nó có các chương trình này thì các bạn biết không? Và con người ta mua hàng bằng cảm xúc, nên khi cảm xúc mà dâng cao thì người ta sẽ xuống tiền. Các bạn nhớ nhá, gần như 80% là mua bằng cảm xúc đấy nha.
Nào các bạn nhìn vào đây. Hôm nay tôi sẽ tạo ra một cái khổ giấy rất là đơn giản. Và thường thường thì tôi sẽ chọn cái khổ giấy 1200 nhân với 600 nhân với 180. Các bạn có thể chọn là 150 nếu cái này nằm trong giá trị về online. Tại sao cái con người ta khi mà người ta học về thiết kế đồ họa ra ngoài ấy, người ta nói đâu có liên quan đến đồ họa đâu. Người ta có thể nói rất là nhiều về các mảng khác nhau. Nếu các bạn có cùng tần số về kinh doanh của người kinh doanh thì các bạn sẽ nói chuyện với chủ doanh nghiệp. Còn nếu bạn chỉ là tần số của việc mỹ thuật thì bạn chỉ việc nói mỹ thuật thôi. Mà mỹ thuật của bạn chia là hai dòng. Dòng thứ nhất là mỹ thuật hàn lâm là trong trường. Và mỹ thuật thứ hai là mỹ thuật ứng dụng là thiết kế. Vậy thì nếu mà em không có tư duy đấy thì xin nói các em bạn, người ta chỉ coi bạn là một người vẽ thôi, chứ không phải là người cùng đi họ cùng tần số để làm cho họ bán và phát triển những cái thương hiệu của họ được. Nhìn nhá. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì các bạn cũng để ý cho tôi, đây là một cái bài rất là đơn giản. Nó sẽ có kích thước, nhưng kích thước chúng ta phải để ý là chúng ta tính bằng pixel. Chúng ta tuyệt đối không bao giờ tính bằng inch. Bởi vì cái câu chuyện mà tính bằng inch đã có rất nhiều người thông minh. Tôi đang nói nhiều người thông minh nghĩa sao ạ? Không bao giờ để ý việc này, nên thường khi chọn vào inch xong mà đánh vào 1200 inch thì chắc có lẽ là máy chúng ta cũng hơi bị đơ, bởi vì nó to quá. Nên các bạn phải nhớ là cái gì là cái phục vụ cho thương hiệu, cái gì là cái, nên chính vậy mà khi làm thiết kế thì chúng ta phải hỏi là nếu chúng ta là người không biết, chúng ta được quyền hỏi thương hiệu đó, hỏi chủ doanh nghiệp đó là cho em hỏi là cái thiết kế của chị là mong muốn để thiết kế bao nhiêu. Ví dụ tôi nói thật cho bạn biết là một cái người về thiết kế logo thôi, người ta hỏi bạn vậy thì sau khi mà thiết kế logo xong thì bạn sẽ bàn giao cho mình cái gì, và bạn có thể hỗ trợ cho mình làm cái logo cho website được không? Đấy, các bạn có thấy không? Cái đấy là cái mà yêu cầu khách hàng yêu cầu nhá. Và chúng ta bảo là vâng, để em làm logo cho website là sai, bởi vì ông chả biết cái gì cả. Bởi vì logo cho website thì bạn phải hỏi ngược lại một câu rằng là chị ơi, cho em hỏi một cái kích thước của cái website của chị, cái logo website nằm trên cái header đấy, ở phía trên đấy, nó là kích thước bao nhiêu để mình hỗ trợ cho họ là làm xong chỉ việc đưa cho họ up lên thôi. Tránh trường hợp mà logo chúng ta đưa to quá, người ta đưa vào nó bị vỡ cái bố cục của cái website của họ. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên chính vậy mà chúng ta phải hỏi là kích thước bao nhiêu thì nó mới là đúng, nhớ nhá. Phần thứ hai, người ta phải gửi đường link website cho mình để mình biết cái vị trí logo của mình nó đặt vào đây. Vậy thì cái màu tương ứng với nó như thế nào? Đấy, các bạn có thấy không? Học về đồ họa mà nếu học qua loa là công cụ thì suốt đời chúng ta chỉ là công cụ thôi. Còn nếu mà chúng ta học tốt hơn thì chúng ta sẽ có nhiều tư duy tốt hơn nữa. Và biết đâu một ngày trong số chúng ta đây ra trường chúng ta sẽ đi buôn bán bằng thẩm mỹ, buôn bán bằng những thứ mà chúng ta đã học. Và trong cái tố chất như tôi đã nói cho các bạn, lại một lần nữa tôi nhắc lại, để muốn hình thành người designer, người ta có hai phần. Phần thứ nhất về kỹ năng nghề là những thứ mà chúng ta đang học. Kỹ năng thứ hai là các bạn sẽ phải biết về marketing. Và chắc chắn là các bạn sẽ phải đi học những cái lớp như là Facebook, Google, TikTok nha. Chứ đừng có nói là marketing nhằm bên thế này thế nọ. Ok, nói mồm xin lỗi không bao giờ có chuyện. Bởi vì nói mồm không thể nói được ai. Người ta đến với nhau bằng con số. Doanh nghiệp người ta chỉ thích con số thôi. Bạn mang về cho tôi bao nhiêu khách hàng. Bởi vì cái ảnh của bạn chính là làm ra sự tương tác đó. Nhưng bạn mang đến bao nhiêu khách hàng nó tùy thuộc vào vấn đề là gì. Chạy quảng cáo target nó có tốt không, truyền thông nó có tốt không, truyền thông hình ảnh tốt không. Sau đó khi đưa về rồi nó phải qua một công đoạn tiếp theo nữa, đó là chốt sale, là bộ phận sale đấy em, là tư vấn khách hàng đấy. Và tư vấn khách hàng thì các bạn nghĩ xem là những người đấy có hiểu về sản phẩm không em? Nếu không hiểu sản phẩm tư vấn kiểu gì? Anh chị ơi cái này nó đẹp không, nó tuyệt vời không, anh chị làm với em đi, làm gì có chuyện. Chả có ai tư vấn kiểu đấy cả. Và các bạn nhớ là rằng là đối với người sale, người ta đi tư vấn lâu năm ấy, người ta sẽ có bộ gọi là liên quan đến bộ trả lời. Em biết là bộ câu hỏi trả lời không? Người ta soạn hết rồi, người ta chỉ việc trả lời theo kiểu chia sẻ lên thôi là xong. Đấy, nhanh nhau. Và thậm chí là người ta đi đâu, người ta ngồi ở ăn uống, người ta vẫn có thể chốt được khách hàng, bởi vì lý do người ta soạn bộ câu hỏi. Và sau khi soạn bộ câu hỏi xong thì khách hàng còn khúc mắc gì thì bắt đầu người ta sẽ có hình thức, một là gửi tin nhắn, hai là gọi điện nếu thực sự người ta có nhu cầu. Và sau khi chốt xong thì chúng ta mới hình thành được là cái đấy là cái mà chúng ta bỏ 1 đồng, chúng ta đổi được 1 đồng cộng A. Đấy, thì mới ra tiền chứ. Nhưng ở đây lại có hai cái chiều hướng như sau. Có những người thì bỏ ra 1 đồng, nhưng 1 đồng cộng A, nhưng cái số A cộng ấy lại không có giá trị cho vòng 1 năm, bởi vì nó quá ít. Có nghĩa là ít đấy em.
Nãy thì phải tính lại, mình không thể làm được kiểu đấy được nhá. Ok, thì bây giờ thầy sẽ quay trở lại với cái vấn đề về cái khổ giấy cho các bạn. Các bạn có thể là chọn 1200, 600 và 150, và tất nhiên Tuấn vào đây. Sau khi làm xong thì các bạn để ý cho tôi, trong cái Photoshop nó có một cái công cụ rất là đặc biệt, đó là công cụ pen. Nó là một trong những công cụ hội tụ cho, đó là những thiết kế mang tính chất nó không góc cạnh, mềm mại, và nó đứng đầu trong giá trị là khi các bạn tạo ra những bố cục trong khung là vô địch về mặt phức tạp. Có nghĩa là những cái gì liên quan đến bố cục phức tạp thì người ta sẽ chọn vào công cụ pen nhé các bạn nhớ nhá. Và cái công cụ pen của chúng ta nó có hai dạng. Dạng số 1 là dạng path. Dạng path này nó có một cái giá trị, trước đây thì chúng ta hay dùng cái này, và có những bạn vô tình là chọn vào shape như này mà không có biết mà tại sao thầy ơi em vẽ ra mà nó lại ra màu, mà nó lại không ra biểu tượng về hình. Thì các bạn nhìn nha, chúng ta chọn vào đường path này. Với cái đường path này bạn vẽ ra một đường cho tôi là tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Và sau khi làm xong thì các bạn nhớ là tôi chỉ quan trọng cái phần mà nó ăn vào với phần khổ giấy thôi. Còn ngoài khổ giấy thì tôi thoải mái. Các bạn nhớ nhé, thoải mái cái vấn đề này đi. Nên người ta gọi là tiết kiệm vào mặt thời gian và hiểu đúng nghĩa của cái việc là công cụ chúng ta là gì. Và sau khi làm xong thì cái công cụ path này nó có một cái đặc điểm là muốn biến trở thành vùng chọn để vẽ bố cục thì phải ấn vào Ctrl Enter. Ctrl Enter là biến đường pen trở thành vùng chọn. Và sau khi trở thành vùng chọn xong thì ở đây người ta cũng có những cái nguyên tắc như sau là các bạn sẽ phải ấn F7 và Photoshop được quản lý theo nốt, nên chắc chắn là các bạn sẽ phải mỗi một đối tượng sẽ là một layer. Đấy các bạn nhìn thế này. Lập ra layer thì ấn vào dấu cộng, ngay tức sinh ra một cái layer. Các bạn muốn làm 5 layer tiếp theo thì bạn ấn vào biểu tượng là Ctrl Shift gì? Ctrl Shift N. N thấp nhá, các bạn nhìn đi, chờ ấn vào đây phát tự khắc có cái 2. Và cũng tương tự như vậy, ấn vào Ctrl Shift An, Ctrl Shift An N thấp nữa thì các bạn sẽ thấy là không cần phải hỏi nữa, là tự sinh ra. Nên đây là những cái 3 cái lệnh mà chúng ta vẫn phải dùng trong cái vấn đề về thiết kế. Và sau khi đã lập xong thì tôi được quyền là đổi cho nó một cái màu tôi thích. Nhưng cái màu này thì tôi cũng nói luôn cho các bạn là khi làm về thiết kế nhận diện thương hiệu thì chúng ta nên bám sát về cái màu của thương hiệu và bám sát về cái logo của thương hiệu. Tại sao người ta chọn vào lượn sóng mà người ta không chọn vào đường thẳng? Bởi vì lý do logo tôi có sự đó là hình tròn, logo tôi có sự chuyển động, nên tôi sẽ lấy giá trị chuyển động làm tiêu chí chung để đồng hành cùng với những cái đường nét trên logo. Thì ít nhất người ta cũng nhìn thấy là nó có một sự đồng bộ, đúng không ạ? Nên là có nhiều người ấy, khi đi làm về thiết kế đồ họa chơi kiểu mì ăn liền, mì ăn sẵn mà làm khiến cho cái đầu của chúng ta sẽ ít suy nghĩ đi. Nên chơi một cái trò là lên trên mạng là download một cái phiên bản thiết kế có sẵn rồi sẽ phải sửa lại, nhưng vô tình chung là cái hình lại không phù hợp. Được chưa? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Rồi nào các bạn nhìn này, sau khi làm xong thì chúng ta đổ bằng lệnh là Alt Delete. Và sau khi ấn vào Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy đổ màu phía trên và cái vùng chọn chúng ta vẫn tiếp diễn, thì chúng ta sẽ phải ấn vào lệnh đó là Ctrl D. Ctrl D xong thì các bạn sẽ nhìn thấy rất lệnh của vùng chọn. Nhưng cái đường path này nó gặp một cái vấn đề như sau là khi tôi muốn sửa một cái đường chuyển động nó cong nó một tí, nó xuống một tí thì chúng ta không làm được. Các bạn nhìn thấy không ạ? Và thậm chí là có những trường hợp là khi mà các bạn cầm một đối tượng này của tôi, nhân bản cái hình lên để tạo ra sự chuyển động, thì có những ông rất là lười, là tự nhân bản xong tự bẻ cong lên thôi, là tự khắc đoạn này nó sẽ cong như này, ví dụ thế. Thì lại gặp một cái trường hợp thứ hai, tại vì nguyên tắc của Photoshop nó là điểm ảnh, nên khi ấn vào Ctrl T như này mà bạn kéo như này, nhìn chưa? Sau đó sau khi làm xong thì bạn chỉ việc ấn vào nhá, Ctrl G, Ctrl T, giữ Shift kéo lên trên. Và sau khi kéo lên trên xong thì bạn chỉ cần ấn số 5 thôi thì tự khắc nó đã có chuyển động, nhưng chuyển động này nó không được như ý muốn, nó không đẹp, bởi vì trong các trường nghệ thuật thì luôn luôn hai cái hình kết hợp với nhau tạo ra một đường chuyển động, và cái đường chuyển động ấy luôn luôn phải có giá trị to, có giá trị nhỏ và có giá trị vừa. Và tiếp theo nữa là cái đường chuyển động của chúng ta nó phải làm sao nó có các hướng khác nhau. Là hướng của nó là gì? Là những cái đầu mũi nhọn như thế này, hướng, đây là hướng của chuyển động. Và thường thường ở các thầy ở trường nghệ thuật, ví dụ trường mỹ thuật là người ta sẽ dạy về cái cách là tạo hình, thì chính là cái đường nét ở giữa này tạo ra một hình thứ ba này. Các bạn nhìn chưa? Luôn luôn phải có to vừa nhỏ để tránh sự đều.
nó bị buồn mắt. Các bạn hiểu cái này chưa? Và to vừa nhỏ thì nó luôn là trong một cái hình đấy nó đã đẹp rồi. Lý do tại sao? Bởi vì nó có sự so sánh. Có to, có vừa, có nhỏ. Đấy là lý do nhá. Và tiếp theo nữa là khi chuyển động như này thì các bạn sẽ thấy rằng là khi mà chúng ta biến đổi như này, đôi lúc nó hay bị vỡ hình. Bởi vì bản chất của cái này là điểm ảnh, nên là cái này nó sẽ rất là khó cho các bạn khi làm. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, vậy thì tiếp theo, vậy thì trong cái công cụ pen của chúng ta phải dùng cái gì? Đây, chúng ta sẽ chọn vào pen. Và pen lúc này thì thường chúng ta sẽ chọn vào sáp. Với cái pen sáp này thì trên thành thuộc tính của chúng ta xuất hiện những cái vấn đề như sau: 1. Màu, 2. Viền, độ viền, thuộc tính của viền. Các bạn nhìn chưa? Và trong cái pen này thì các bạn cũng để ý cho tôi trong cái tích vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái ruler này chưa? Các bạn ấn vào đây một tí thì tự khắc khi tích vào đây thì nó không có cái đường dây nhìn theo. Nhưng khi bạn tích vào đây nhá, các bạn nhìn chưa? Thì các bạn nhìn thấy có dây nó bắt theo chưa? Và tôi hay dùng cái phương pháp này bởi vì nó rất là dễ hình dung cho việc thiết kế của chúng ta. Nhớ nhá, trong công cụ pen. Và trong công cụ pen này nó có một cái thuộc tính như này cho các bạn là khi mà chúng ta dùng đường thẳng cũng rất dễ. Đường thẳng thì tôi đã nói cho các bạn trong input rồi. Chúng ta có thể dùng 2 điểm. Và phải nhớ một điều rằng đối với những đường cong với những đường pen 2 điểm như này thì bạn sẽ phải tìm ít nhất là 10 đến 15 đến 20 cái bố cục toàn là đường thẳng này. Các bạn sẽ nên bắt gặp những cái bố cục để trên Pinterest. Các bạn sẽ tập về phòng yoga hoặc gym ấy thì các bạn sẽ thấy nó quá nhiều luôn. Người ta dùng cái phương pháp là dùng đường thẳng như này. Và tất nhiên là người nào mà muốn thông minh mà làm ra một cái đồ án do chính bạn mà bạn tốt nghiệp nó tốt dễ thì bạn hãy chọn ra phong cách logo nó cũng hơi pastel. Logo nó tập phòng gym đấy thì bạn sẽ làm ra cái này và bạn rất là dễ tìm tư liệu và tham khảo. Nhưng nó chỉ làm cho bạn thôi. Chứ còn ra ngoài đời thì các bạn lại phải rơi vào trường hợp là bạn sẽ phải làm quá nhiều khách hàng. Khách hàng có thể là mỹ phẩm mềm mại. Có những ông này làm về đồ gia dụng, có những ông này làm về giày dép, thể thao rồi làm đủ các kiểu. Thì các bạn sẽ không bao giờ mà được gọi là giống như mình làm giám đốc được. Các bạn làm đồ án của các bạn thấy mình giám đốc không? Mình được quyền quyết định logo của mình. Mình được quyền quyết định về phong cách của mình. Nhưng vấn đề là đó là chỉ là mình cho nên mình gật đầu mình đi in đấy. Nhưng để ra ngoài mà bạn bảo là được sự gật đầu của khách hàng thì bạn sẽ phải làm sao? Phải làm thỏa mãn các tiêu chí của họ nữa nhá. Thì các bạn nhìn này, tôi tích vào đây, tôi tích vào đây, tôi tích vào đây và tôi tích vào đây. Thì các bạn có thấy rằng là khi tôi vẽ xong nó có màu ngay, không cần phải đổ màu đâu. Và sau khi vẽ xong với đường pen và dạng sáp này thì các bạn sẽ nhìn thấy thành thuộc tính của chúng ta nó có một cái ô, nhìn thấy cái ô này chưa? Nó khác với layer dưới là một này. Và cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là có màu rồi. Và cái màu này bạn muốn thay đổi màu thì nó rất dễ, là không phải dùng anden nữa mà có thể tích đúp thẳng trực tiếp vào đây. Và bạn có thể thay đổi màu trực tiếp. Nên cái này cũng có thể là một cái phương pháp mà để chúng ta có thể là sẽ đồ màu, đồ lại hình trên phiên bản của Photoshop, nhưng nó là tồn tại dưới dạng vector. Đây là vector đấy nhé, các bạn nhớ nhé. Nhìn chưa? Và tiếp theo nữa là các bạn có thể chọn vào pen như này, thì ở đây nó cũng có cái màu cho các bạn. Đây là màu của các bạn này. Nhìn thấy màu chưa? Có thể chọn màu từ đây. Và chọn theo hệ màu là CMYK hay RGB hay là đen trắng hay là gì đó tùy các bạn. Và thậm chí là các bạn có thể tích vào đây và cũng tương tự như vậy. Tôi có thể chọn được cái màu mà tôi mong muốn. Nên các bạn có nhìn thấy cái pen dạng xếp của chúng ta chưa? Nó rất là kỹ. Và cái này thường xuyên là dành cho việc là các bạn làm thiết kế áo, thiết kế đồ hình, thiết kế logo. Có nhiều người là bảo là thầy ơi em chưa học qua Inus thì em có thể đồ được một cái hình để em làm thiết kế áo thun không? Thì các bạn nhìn này, với cái dạng pen dạng sáp này thì nó chính là sự liên thông của chương trình Photoshop và Inus. Bởi vì toàn bộ tất cả cái này bạn copy phát này sang Photoshop, sang Inus cũng sang được nhau. Và từ Inus chuyển sang ngược lại cũng tương tự như vậy. Đây các bạn nhìn nhé. Lúc này chúng ta sẽ bật file này lên và chúng ta sẽ mở một cái chương trình, đó là chương trình Inus. Thì tôi đã nói là toàn bộ dạng sáp bên Photoshop chính là sự giao thoa giữa hai phần mềm. Và hai phần mềm thì cái này nó chỉ dạng vector nhé, nó không bao giờ vỡ hình nhé. Các bạn nhìn này, tôi tích vào đây, tôi tạo ra một cái khổ giấy mới. Và các bạn nhớ một điều rằng sau khi đã có khổ giấy mới xong thì từ Photoshop này các bạn muốn chuyển sang bên kia thì bạn phải làm bằng gì? Thì chúng ta sẽ liên quan đến một cái công cụ, đó là công cụ phím A. Các bạn sẽ nhìn thấy trong đây nó sẽ có hai loại A. A số 1 của chúng ta là A đen. Nhìn A đen chưa? A đen này chuyên gia để làm gì ạ? Để dịch chuyển cái đường path sang phải, sang trái, lên trên, xuống dưới. Đấy, nó chỉ có tính năng dịch chuyển thôi.
hiểu không? Còn cái A số 2 của chúng ta này cực kỳ quan trọng, đó là liên quan đến việc chỉnh hình cho cái công cụ đầu tiên của chúng ta. Chúng ta chọn A trắng, chúng ta quét qua một điểm, chúng ta sẽ dịch chuyển được một điểm. Có nhìn này không ạ? Rồi, vậy thì sau khi làm xong để hiểu biết được cái đoạn đấy thì chúng ta sẽ chọn vào ADN, chúng ta quét qua đối tượng này, ấn vào Ctrl C. Sau khi ấn vào Ctrl C xong thì các bạn sẽ sang phần AI cho thầy, và lúc này các bạn ấn vào Ctrl V cho thôi, nhìn chưa? Và lúc này sau khi đã xong rồi thì bạn được quyền làm sao đổ màu như bình thường. Và đây là vector nhá. Tại sao người ta lại có cái điều này? Bởi vì là một ngày nào đó mà em rất là mong muốn là cái hình này của em là nó không phải là viền thẳng tưng nữa, mà nó lại có muốn một cái chất liệu, nó lại có một cái hiệu ứng cho viền, thì người ta tính sao? Thì đây trong input là hệ tụ đầy đủ tính chất đấy. Nhìn nhé, các bạn có nhìn thấy hiệu ứng của viền tôi chưa? Cái viền này của tôi tăng lên giá trị là rơi tầm khoảng số 4 thì các bạn nhìn thấy viền chưa? Nhưng các bạn có thấy là cái hình này nó có cùng kích thước với thằng kia không ạ? Nên là chính vì cái sự cùng với kích thước của thằng kia như này, tại vì copy từ thằng kia sang thì tôi ấn vào Ctrl C lại, sau đó tôi sang Photoshop này, nhìn chưa? Tôi sẽ tích vào đây Ctrl V, nhìn chưa? Ở đây sau khi Ctrl V ngược lại thì hai cái nó bằng kích thước của nhau. Nó bằng kích thước của nhau, nên sẽ liên quan đến việc là bây giờ em muốn tồn tại dưới dạng pixel thì dạng ảnh rồi. Nhưng Smart Object là giá trị để gọi tồn tại về hệ vector, mà đã là hệ vector thì phóng to thu nhỏ không bao giờ vỡ hình. Nên chính vậy người ta mới ấn OK như này này. Nhìn chưa? Và sau đó thì các bạn sẽ quay trở lại với cái việc thuộc tính của chúng ta. Nhìn chưa? Đấy, vậy thì sau khi mà chúng ta đã có được cái hình xong rồi, các bạn nhìn này tương đồng với cái giá trị về tỷ lệ rồi, chúng ta có thể được quyền vào đây và chúng ta sẽ phóng to thu nhỏ. Và tất nhiên cái này nó là một khung hình nên được quyền sử dụng cho phấn mặt nạ, sử dụng cho việc khung ảnh, để thiết kế của chúng ta nó mang tính chất nó ngẫu hứng hơn, nghệ thuật hơn bằng những vết xước như này. Đấy, chúng ta chọn vào file, chúng ta chọn vào Ctrl O. Sau khi Ctrl O xong thì các bạn sẽ kéo xuống, thì ở đây chúng ta sẽ có những cái nền tảng, ví dụ như là tôi tích vào đây, tôi tạo giá trị như này. Cũng chia sẻ với các bạn là có quá nhiều bạn bảo là thầy ơi làm thế nào để tìm ra một cái ảnh nó đẹp để em làm thiết kế. Thì các bạn nhớ là tiếng Việt của chúng ta nó rất là phong phú. Muốn tìm một cô gái thì rất là cô gái mỹ phẩm thì gọi là gì? Mỹ phẩm thời trang, cô gái mỹ phẩm, cô gái quảng cáo cho mỹ phẩm. Nhưng tất nhiên nếu mà muốn search những cái hình ảnh nó tốt thì mình phải search bằng tiếng Anh, và tất nhiên mình không biết tiếng Anh thì mình vào dịch, đúng không ạ? Và cứ tìm nhiều lần thì bạn tự nhiên bạn rút ra một cái kinh nghiệm là tìm từ này mình thường là tìm được cái chủ đề đó, chứ không phải là có rất nhiều người tiếng Anh tốt nhưng lại không bao giờ tìm được ảnh, thế mới khổ chứ. Mà trong khi đó tư liệu thì nó ở trên mạng nó quá nhiều. Còn nếu mà bạn muốn tốt nữa thì bạn hãy bỏ tiền ra, mua tài khoản, nó tìm hết cho. Thấy chưa? Ctrl E này, Ctrl C này. Sau đó thì sang file thiết kế của chúng ta thì nó sẽ làm sao? Chuột phải. Nhớ một điều kiện rằng cái gì của chúng ta cũng phải là chuột phải để chúng ta chọn đúng về cái layer đầu tiên của chúng ta, và chúng ta ấn vào Ctrl V. Thì với cái này thì các bạn ấn vào Ctrl AG thì có phải đối tượng của chúng ta nó cũng rách rưới nhỉ? Thì một cái khung hình này khác với một khung hình thẳng tưng là chỗ đấy. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và tất nhiên nó cũng chỉ tùy thuộc vào vấn đề là không phải lúc nào chúng ta cũng dùng cái này, mà đôi lúc chúng ta phải dùng một cái thứ khác nữa. Đây, Ctrl Z lại. Với cái hình này các bạn nhớ là trong cái vấn đề về biến đổi trong thằng Inload nó có quá nhiều thứ. Khi mà chúng ta chọn vào biểu tượng là Effect, chúng ta sẽ chọn vào Desktop Transform, rồi chúng ta chọn vào phần zigzag. Thì thường phần zigzag nó sẽ tạo ra một cái khung hình như này. Với những cái khung hình như thế này thì các bạn nhớ cho tôi là ấn vào Smooth thì nó mềm. Còn nếu mà chúng ta sẽ giảm tải cái số lượng chuyển động thì chúng ta giảm tải như này, nó hơi chuyển động thôi. Các bạn nhìn nhá. Và đây là hiệu ứng mà. Và đã là hiệu ứng thì được quyền là copy paste bởi vì nó là dạng sát như tôi đã nói. Nhưng khi copy paste sang thì nó cũng tương đồng với cái kích thước bên kia. Như vậy thì nó sẽ làm chủ cái việc mà chúng ta sẽ làm về thiết kế bố cục. Nên có rất nhiều người là khi học cứ nghĩ rằng ok em chuyển sang Inload hay nhiều đó, nhưng thực sự nó là một sự giao thoa. Bạn biết tận dụng được thế mạnh của các phần mềm thì đấy là bạn sẽ làm ra rất nhiều bố cục mới được. Nó sẽ chả giống ai. Vẫn là thấy cái phát đấy, nhưng mà cái này chuyển động kiểu khác thì nó là của mình. Không thằng nào đụng hàng với mình cả. Mình xấu nhưng mà dù sao là mình lại là nằm trong một đống đẹp.
Các bạn biết xấu nằm trong đống đẹp chưa? Tôi là điểm nhấn và chúng nó đẹp là nhấn cho tôi. Các bạn hiểu không ạ? Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta tăng lên thì nó sẽ tạo ra những cái khía cạnh như thế này. Và đây là số lượng của zigzag, lông sâu của zigzag các bạn có thể tạo. Và tất nhiên với cái tính chất này thì nó sẽ hợp với ngành nghề nào. Các bạn nhớ nhé, mỗi một hiệu ứng các bạn sẽ phải đặt ra một câu hỏi. Vậy thì cái chuyển động này nó sẽ hợp với cái gì? Đồ handmade có được không? Bánh ngọt có được không? Kem có được không? Búp bê có được không? Bông có được không? Ví dụ như là chúng ta làm về những cái thú bông có được không ạ? Chó mèo thú cưng có được không ạ? Đấy, vấn đề là chúng ta sẽ phải đặt ra những cái câu hỏi nào. Vậy thì cái bố cục này hợp với loại ngành nghề nào? Vậy để muốn hợp với ngành nghề nào thì trong tư duy trong đầu chúng ta, ví dụ như giống như hôm nay thầy Khánh hỏi cho các bạn ấy, thì các bạn có biết nó hợp với ngành nghề gì không ạ? Nếu ngoài những thứ mà tôi gợi ý, có những người bảo ấy, thế cái này em thấy nó ở đâu đâu ấy. Đúng. Vậy cái sự đâu đâu ấy của bạn nó nằm ở đâu? Đó là đã nhìn rồi. Mà đã nhìn rồi thì phải làm sao? Phải đi xem nhiều. Học đồ họa là phải đi xem nhiều thì mới tiến bộ. Học đồ họa là phải không những đi xem nhiều mà lại còn phải đi làm nhiều. Làm nhiều về cái bố cục đấy, vẽ nhiều về bố cục đấy. Tôi đảm bảo cho bạn biết lần sau tôi chỉ hỏi một câu rằng các bạn thấy bố cục này hợp với cái gì? Ngay tức có những người nhìn rồi bảo cái này hợp với bánh ngọt thầy. Cái này làm cho bánh ngọt được. Đấy. Rồi có những người thì khi làm về thiết kế bảo là em không muốn sự đều đặn. Ok thì tại tắt đi. Lại có giá trị số 2. Cho các bạn effect chúng ta chọn vào transform và chúng ta chọn vào biểu tượng là zigzag nhưng mà ở dạng sao? Đây ví dụ đây là chúng ta chọn vào effect nhé, chúng ta chọn vào đây. Khi mà chọn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái zigzag của chúng ta nó không có đều nhau. Nó tạo ra một sự ngẫu hứng và cái ngẫu hứng này nó không định vị được trước. Em muốn cái này nó sâu vào trong hay sâu ra ngoài, nó không theo ý muốn của bạn. Đây là sự ngẫu nhiên nhé các bạn nhìn này. Thì đây là nông sâu của zigzag và đây là số lượng của zigzag. Và tất nhiên ấn vào smooth thì các bạn sẽ nhìn thấy nó điều mà nó xảy ra như này. Được chưa? Và chúng ta có thể chọn vào số 2. Và tất cả những cái này thì các bạn đều có thuộc tính đấy, vẫn ok. Và thế nhưng mà nếu mà em kéo sang em muốn là chỗ này nó là đường nhanh mà chỗ này nó phải vẫn là màu vàng thì có được không ạ? Thì các bạn lưu ý cho tôi một cái việc như sau là bạn có thể được quyền vẽ thêm cái miếng màu vàng chỗ này vào đây. Ok, bạn có thể vẽ một cái miếng màu vàng ở đây. Hiểu cái này chưa? Và sau khi vẽ miếng màu vàng xong thì bạn cũng lưu ý cho tôi là quét qua cả hai và ấn vào Ctrl C. Sau đó sang bên file Photoshop của chúng ta thì chúng ta lại ấn vào Ctrl V thì lúc này chúng ta tồn tại dưới dạng Smart Object, bên này là vẫn là bình thường. Các bạn hiểu cái cách tôi làm chưa? Và tất nhiên là tắt mắt này đi rồi, Ctrl nó. Chúng ta sẽ chọn với một cái cô gái khác, rất là nhiều những biểu tượng. Và các bạn cũng để ý rằng là tiếp theo cái bố cục của chúng ta, cái khung đó nó là theo chiều dọc hay là theo chiều ngang. Vậy tất nhiên nó theo chiều dọc thì phải tìm ảnh theo chiều dọc. Chứ chả có ông nào mà tự nhiên lại cái khung ảnh chiều dọc nó đi tìm cái ảnh chiều ngang để mà cho nó chui vào. Vậy thì có nghĩa là sai. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và tất nhiên là sau khi mà cái ông ấy hiểu như vậy thì nếu mà ông ấy lại biết chụp ảnh thì tất nhiên là đi chụp ảnh. Mày cứ chụp theo chiều dọc cho anh. Để làm gì? Anh về làm bố cục chiều dọc. Lại thông minh hay không nó nằm ở chỗ đấy đấy. Hiểu các bạn hiểu như chưa? Và biết đâu được một ngày đẹp trời nào đó khi các bạn học xong về đồ họa các bạn biết chụp ảnh sao? Mà chụp ảnh này mồm lại nói giỏi nữa thì thôi, tôi có lẽ là đi đến gặp doanh nghiệp thì cứ từ chụp ảnh đến thiết kế là của ông hết. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Nên chính vậy mình hiểu bố cục. Mình chọn bố cục theo ngành nghề, hợp cái gì thì lúc đấy mình đưa vào. Nó hợp lý không? Logic không? Chị chưa nói bảo chị ơi, cái hình ảnh trên quảng cáo của chị đang gặp vấn đề như sau. Em đảm bảo cho chị biết là cái ảnh của chị là quảng cáo tương tác nó sẽ cực kỳ kém. Cho em hỏi là chị chạy quảng cáo bao nhiêu tiền trong một tháng ạ? Chị ơi như này nhá, chị muốn làm chạy quảng cáo chị phải làm này cho em. Tự nhiên chúng ta nói là những cái điểm mà nó đang bị giật mình bởi vì lý do làm sao nó làm rồi, kết quả nó không cao, tự nhiên mình biết chạy quảng cáo. Lúc này cơ hội sẽ đến với bạn nếu bạn là người ăn nói khéo léo. Nó cho bạn cơ hội để bạn trải nghiệm bằng gì? Bằng tiền của nó. Có nhiều doanh nghiệp là cho các bạn vào một công ty nhưng các bạn không biết nói chuyện, chả bao giờ biết nói chuyện gì cả. Nói gì bắt đầu cậy mồm, bắt đầu mới nói câu chúng ta đẹp trai, chúng ta xinh gái thì chúng ta cũng phải làm sao nói chuyện nó giỏi chứ, đúng không ạ?
Và khi nói chuyện giỏi thì người ta sẽ dành cho bạn một cái cơ hội, đó là gì? Em ơi em chạy quảng cáo đi cho chị, em ơi em thiết kế cho chị đi. Vậy thì thiết kế 2 trong 1. Và với 2 cái trong 1 đấy nó có một lý do rất là quan trọng nữa là: một, em nói như thế nói hay nhưng làm thì rất là dở, đuổi việc. Các bạn đồng ý thôi không ạ? Em bảo nói hoành tráng lắm, cuối cùng chạy chả đâu đâu phát nó đuổi thôi, thì cùng lắm bị đuổi đi, đúng không? Nhưng ít nhất các bạn biết rằng là khi mà các bạn được công ty cho một cơ hội để các bạn truyền thông bằng cái thứ mà bạn đang học trên lý thuyết, đó là đi học về quảng cáo, bây giờ bạn biến nó thành hiện thực, cũng có thể nó không ra, thì có phải bạn rút được kinh nghiệm không? Và kinh nghiệm ấy thuộc về ai? Thuộc về bạn. Và khi người có kinh nghiệm ấy, tại sao thất bại mình rút ra, thì lần sau đến nói cái sự thất bại trong doanh nghiệp thứ hai, cũng khi là người ta lại thích, người ta cho lần thứ hai cho các bạn, cơ hội sẽ đến lần thứ hai. Nào các bạn nhìn ra đây. Vậy vừa rồi tôi vừa nói cho các bạn là cái ảnh nó phải phù hợp với khung, đúng chưa? Và phải nhớ là ảnh hợp với khung rồi thì về cái chi tiết của cái thiết kế của cái sản phẩm trong cái ảnh đó nó phải phù hợp ở chỗ nào. Chứ tự nhiên ai chẳng biết là chiều dọc, nhưng tự nhiên che cái phần mà quan trọng nhất của người ta thì đi từ vứt. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Nên có nhiều người làm về thiết kế không bao giờ để ý cái này luôn nhé. Đúng không? Có nhiều người cứ thích là thiết kế, thầy ơi thầy phải làm ra sản phẩm như em nhìn, đúng rồi, nhưng mà lại không bao giờ để ý cái này. Nên tại sao người ta có chiều sâu, người ta nói, tôi thật cho bạn biết, người ta có chiều sâu người ta chém gió cũng kinh, đúng không? Ctrl G. Các bạn hiểu cái này chưa? Và Ctrl G xong thì tôi lại phân tích cho các bạn một lần nữa là các yếu tố trong một cái bức ảnh của các bạn nó có cái gì. Ví dụ các bạn có nhìn thấy cái cổ áo ạ? Các bạn có nhìn thấy cổ áo giống chữ V không? Thì bây giờ tôi không là ví dụ có những trường hợp phải đặt như thế này, tự nhiên thành một cái chữ V rất là đều, cạnh trái cạnh phải giống nhau. Nhưng có những người thì người ta sẽ đặt như thế này, để ra cái cạnh bên này ấy nó sẽ là mảnh hơn, từ đây cho đến đây, từ đây đến đây dày hơn. Vậy là người ta đặt có ý đồ đấy. Các bạn hiểu cái này chưa? Và người ta cũng không bao giờ đặt ảnh làm sao ạ? Đây chạm mép vào như này. Các bạn nhìn chạm mép chưa? Có nghĩa cái đầu của chúng ta chạm vào cái phần cạnh phía trên đấy của cái thiết kế đấy. Mà một là ăn hẳn vào trong, hai là không ăn thì phải tụt thẳng vào trong như này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Vậy thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây tiêu chí của chúng ta là cái ảnh đấy và những cái chi tiết trên cái sản phẩm, trên cái đối tượng đó, các bạn sẽ cố gắng làm sao vận dụng để nó ăn săm với nhau, để đặt làm sao cho hợp lý, được chưa? Chưa nói là ví dụ bây giờ trên cái thiết kế này bỗng nhiên nó có một cái điều tiêu chí như sau. Nếu bạn đặt trên nền sáng, ảnh của chúng ta tối thì ok rồi, tốt rồi. Nhưng có những người này thiên về những cái sản phẩm cao cấp thì họ muốn rằng cái background họ có một sự ăn săm về thiết kế. Chúng ta chuột phải vào background và dùng phím Y ngắn và chỉ màu ở đây như tôi đã nói cho các bạn, đó là kéo màu. Và tôi lấy màu trực tiếp từ sản phẩm. Và cái màu sản phẩm này nó sẽ đi liền theo cái giá trị là bộ sưu tập trong lần này. Thì tôi mới ra cái màu này. Còn cái màu thương hiệu thì tôi vẫn làm ở logo nhá. Các bạn nhớ bộ sưu tập lần này thì các bạn nhìn thấy từ quần áo đến tông màu nó phải theo cái bộ nhận diện của họ. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ phải làm một cái việc như sau là chúng ta dùng lệnh Anden. Thì các bạn nhìn thấy cái màu chưa? Cái màu này trùng với màu trong là ok rồi. Nhưng các bạn có thấy rằng là khi mà chúng ta làm về thiết kế như này thì cái hình của chúng ta, các bạn nhìn chỗ này chưa? Chúng ta có bị khi chuyển ra nó bị gấp quá, nó bị đột ngột quá và nó không có chiều sâu cho thiết kế của chúng ta. Chính vì vậy người ta muốn rằng là chỗ này là nó đen đậm hay là chỗ này là sáng. Vậy thì người ta mới sinh ra cái nền background của chúng ta, cái sắc độ của chúng ta luôn luôn phải có sự chuyển màu từ đậm đến trung gian đến sáng. Có những người thì người ta dùng cái khung này nó như thế này, nhưng có những người thì người ta dùng bằng cái khung khác bằng cách như sau. Các bạn nhìn này, ví dụ từ một cái khung như này, được chưa? Tôi sẽ chọn vào sang AI và tôi lại ấn vào Ctrl C lần thứ hai, và sau đó tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl V. Tôi sẽ ấn vào dưới cái khung này là khung cô gái, nhìn cô gái chụp với khung vàng nhé. Tôi ấn vào Ctrl V. Và sau khi tôi chọn vào đây thì xong tôi ấn vào đây cho các bạn. Nhìn này chưa? Bạn tôi đặt vào đấy được không? Đấy, các bạn nhìn chưa? Thì các bạn có nhìn thấy cái khung này là khung rất là đều nhau. Vậy cái khung này tự nhiên cái màu vàng nó quá nổi bật, mà trong khi đó làm những sản phẩm chuyên nghiệp thì nó lại cần sự gì? Nhuyễn đều, nhìn nó phải cực kỳ êm ái. Thì có làm được không? Vừa là khung nhá, vẫn đẹp như bình thường, nhưng phải có độ nhuyễn vào màu, nhuyễn vào nền như thế nào. Thì chúng ta có làm được không?
Thì chính vậy mà cái câu chuyện là vẫn là vẽ đơn giản, nhưng mà chúng ta sẽ phải làm kỹ hơn, làm tốt hơn, và cũng phải đi xem nhiều, làm nhiều thì nó chúng ta lên tay được. Thì ví dụ cái màu như này thì chúng ta có thể thay màu được không các bạn? Nào, các bạn có thể thay màu được không ạ? Đấy, có nhiều người bảo là em làm đến Smart Object rồi nhưng bây giờ em muốn đổi màu cho nó được không? Thì có nhiều người nhá, quay khóa không khóa được vùng chọn bởi vì đây là Smart Object rồi. Các bạn có thấy không? Tôi lấy từ yếu sang mà. Vậy thì muốn đổi màu được không ạ? Thì các bạn cũng phải lưu ý là chúng ta cần phải có kỹ thuật đã. Đúng không? Chuột phải chúng ta chọn vào Raster Layer. Và Raster Layer xong rồi thì các bạn mới chọn được cái màu thứ hai của các bạn. Nhìn thấy cái này chưa? Là đối tượng thường này. Thì nó mới khóa nền này, mới được quyền đổ màu mới này, khóa nền. Và lúc này chúng ta chọn vào y ngắn. Chúng ta chỉ vào đây là một cái tông màu thứ hai. Nhìn thấy tông màu thứ hai nhé, sáng hơn màu nền và đổ màu bằng án. Đây là để. Nhìn thấy cái màu này chưa? Và tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy màu nền như này và cuối cùng là có màu đậm này đúng không? Ok, vậy thì chúng ta sẽ copy cái màu này ra làm thứ ba, giữ phím Alt kép đây vào đây. Và tất nhiên cái màu này để muốn có này, giữ phím Alt copy rồi thì chúng ta sẽ chọn vào y ngắn và chúng ta chỉ vào đây là cái màu thứ ba và chúng ta sẽ đổ màu như thế này được không ạ? Và cái này đang trên thì tôi sẽ xuống dưới bằng can trốn ngoặc vuông bên tay trái. Các bạn sẽ nhìn thấy cái màu tôi sẽ có gồm các tông màu mà chúng ta đã làm bên tay trái rồi đấy. Những cái chi tiết phụ này nó sẽ không ảnh hưởng đến nội dung chính là nhân vật thì bạn được quyền. Chỉ sợ là bạn làm nó sai thôi nha. Ok, vậy thì chúng ta có thể xóa qua cái này. Được chưa? Nhưng có những trường hợp có những người bảo là thầy ơi, vậy thì em có cách nào mà lấy được cả cái màu này mà không nhất thiết phải là lấy từng miếng ra được không? Thì người ta có một cái cách như sau là người ta dùng pen. Và như tôi đã nói cho các bạn, pen đầu tiên là pen dạng sáp thì được quyền là tích vào đây một điểm. Và đã là cái ngẫu nhiên thì bạn có thể đi rất là đơn giản, bạn có thể chọn như này. Nó có bằng nhau đâu mà. Đã không bằng nhau thì mình cố tình không bằng nhau luôn. Các bạn có nhìn thấy cái màu xanh của tôi chưa? Và sau khi đã có màu xanh xong thì các bạn nên để ý cho tôi là khi ấn vào pen nó có trạng thái số 2, một là màu. Nhưng trạng thái số 2 trong cái phần pen đó nó có dạng là pen dạng gradient. Có nhìn pen dạng gradient không? Cái này là nơi hội tụ rất là nhiều yếu tố cho thiết kế của các bạn đấy. Nó có sắc độ. Và sau khi đã có sắc độ xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu của chúng ta nó sẽ có cái gì. Tôi tích vào đây. Nhìn thấy chưa? Và tích đúp vào đây thì nó sẽ có gì? Nó sẽ có cái màu là chọn màu đậm. Tôi chỉ vào đây lấy màu đậm. Ok. Tiếp theo tôi tích vào đây một cái nữa thì tôi sẽ lấy màu cái gì? Tôi tích đúp vào đây, tôi sẽ lấy màu thứ hai là màu này. Nhìn không ạ? Rồi tôi tích vào đây nữa thì tôi sẽ lấy màu thứ ba là chính là màu này. Và cuối cùng là màu này thì tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ lấy màu cuối cùng là chính là màu này. Nhìn chưa? Và sau khi mà các bạn thấy rằng là nếu mà chúng ta lấy được cái màu xong này xong thì chúng ta sẽ ấn ok thì chúng ta có màu này. Nhìn đây là màu từ trái, từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới. Chúng ta có thể thay đổi bằng 0. Nhìn thấy chưa? Thay đổi màu này. Các bạn có thể chọn là 180 này. Đấy, có nghĩa là đảo chiều đấy em. Và chúng ta được quyền xoay này. Hướng của gradient của chúng ta này. Nhìn chưa? Từ trái qua phải, từ trên xuống dưới. Và sau khi dứt lệnh xong thì cái đối tượng của chúng ta đây. Nhìn chưa? Đi từ trái qua phải. Hiểu cái này chưa đã? Với cái tiêu chí này pen của chúng ta được quyền làm sao? Đây là cái viền. Viền của chúng ta trong đây nó cũng có giá trị là từ màu. Từ thứ hai từ gradient và thứ ba là chất liệu. Chúng ta chưa nói chất liệu nhưng trong trường hợp này chúng ta bỏ cái viền đi thì viền chúng ta cũng không có. Làm thế nào làm những cái đường viền, đường khung này nó không lấn át hình chính. Nó sẽ tôn hình chính lên để tạo ra giá trị về duyên dáng. Ok, thì chúng ta có thể chọn như này nhá. Tiếp theo. Đây, tôi nói cho các bạn xem này. Còn cái cách số 3 khi tạo khung, nó tạo khung theo hình thù, hình dáng của đối tượng của chúng ta. Ví dụ trong trường hợp này tôi có cái ảnh, tôi đưa sang trước là Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì tôi sẽ đưa sang bên này là Ctrl V và tôi đặt vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Với cái tiêu chí này thì tôi sẽ dùng pen như thế nào? Trong trường này bạn muốn đường cong thì bạn vuốt vào đây, xong rồi vòng lên phong chuyển động như này được không ạ? Ok, vậy thì chúng ta có thể chọn pen này, chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ chuyển động xuống dưới là cái đường cong của cái đầu này, các bạn nhìn chưa? Chúng ta sẽ kéo vào đây. Có nghĩa là đi theo cái hình thù của đối tượng của chúng ta đấy. Chứ không phải là lúc đấy bảo là thầy Khánh dạy đường cong là ở một đường cong đơn, mình cứ đường cong đơn mình táng vào.
Như vậy thì bạn sẽ giống 1.000 người, giống 2.000 người và giống 10.000 người mà tôi đã dạy. Ok, và lúc này chúng ta sẽ kéo xuống đây. Đoạn này tôi sẽ ôm cua qua vai và bắt đầu tôi sẽ ôm xuống vai. Tôi sẽ kéo qua phần ngực của cô gái và sau đó bắt đầu mới chuyển động như này. Ví dụ như này. Trong quá trình khi làm xong thì tôi tạm thời tôi ấn vào đây đã. Và trong quá trình khi làm này rất là khó nhìn về hình dưới thì chúng ta được quyền làm sao mất màu. Nhìn mất màu chưa? Có viền đúng không? Thì bắt đầu mới ngồi mới chỉnh. Nhìn này, pen này. Phóng to. Bắt đầu một đường chuyển động đẹp mà là một chuyển động phải được chỉnh sửa. Chứ không phải là tự nhiên vẽ phát xong ăn ngay. Bạn thấy không? Chuyển động nó phải nuột. Không nuột người ta bảo là ui sao kỹ tính thế. Đúng rồi. Nó thành quả của em mà. Nó là đứa con của em mà. Sau này em muốn làm cho khách hàng khác ấy. Nó nhìn vào đường chuyển động của mình ấy. Ít nhất người ta biết là thằng này làm rất tử tế. Thằng này làm có nghề. Chứ chưa nói là xuất chúng nha. Có nghề đã. Bạn này kỹ tính nhờ. Những đường chuyển động bạn mới làm đẹp nhờ. Và cái độ ẩu các bạn yên tâm, đừng có nói là giấu khách hàng nha. Khách hàng biết là ẩu đấy. Nếu mà các bạn làm không tử tế, được chưa? Các bạn nhìn thấy đường chuyển động chạy gì trên là ok, chúng ta sẽ cầm về, chúng ta kéo để một tí nữa, chúng ta cầm về đẩy một tí nữa như này, được chưa? Sau khi đã làm xong thì bạn đã có được cái hình rồi thì bạn chọn màu thôi. Và sau khi chọn màu xong thì các bạn để ý cho tôi nhé, nhìn này, cái ảnh nguyên tắc phải nằm trên và cho nó chui vào bằng lệnh là Ctrl Alt G thì có phải chui vào như này không? Thì các bạn có đồng ý với tôi là cái hình này nó sẽ đi theo này không? Và nếu rơi vào trường hợp như này thì các bạn chọn là pen. Nhớ này, để muốn chỉnh sửa cái đường này thì giữ phím Ctrl nhé. Pen này, tích vào đây cho tôi. Nhìn chưa? Nhìn chưa? Giữ phím Ctrl tích vào đây này, có đường cong này, kéo đây. Vẫn có thể chỉnh lại được. Thì đây là điểm tốt hơn so với đường pen thường. Pen thường không có điểm này. Và tiếp theo sau khi đã làm xong cái này thì bắt đầu chúng ta mới chọn vào cái số 2 của chúng ta là lập ra một layer mới tiếp theo số 2. Và cuối cùng đường pen chúng ta chuyển động, tích vào đây một điểm. Nhớ nhá, khi làm chuyển động của chúng ta là bắt đầu mới làm nhỉ. Khi mà đường chuyển động tôi phải tạo to nhỏ thì đoạn này to rồi thì đoạn này tôi sẽ thắt vào đây này, nhỏ này. Cái này không luyện còn đâu mới khá. Sau khi làm xong đây giữ phím Ctrl và kéo cái cánh tay đòn này nuôi lại để tí nữa tôi uốn tiếp này, có phải đi đến đây không? Tôi sẽ kéo ở đây. Và trong quá trình khi kéo ở đây thì tôi sẽ lại thu ngắn ra đoạn làm tí và tôi có thể đẩy cái tâm nó nằm lên đây. Và tôi kéo này xuống dưới đây như này. Các bạn có nhìn này của tôi chưa? Và sau khi đã làm xong đây thì chúng ta được quyền sao? Chúng ta là bắt đầu cho cái này nó phình ra, lại to. Xong bắt đầu là cái này lại nhỏ. Và cuối cùng thì các bạn sẽ nhìn thấy đoạn này là đoạn gì? Giữ phím Ctrl và chúng ta kéo nuôi vào trong đây. Kéo lên đây. Nha. Có nhiều người là khi kéo đến đây xong là cắt cánh tay đòn, nhưng mà trong một số trường hợp thì thầy cũng không khuyến khích cắt cánh tay đòn đâu và tích vào đây đường cong luôn. Và lúc này chúng ta sẽ có số 2. Những cái đoạn ngoài thì tôi sẽ vẽ rất là nhanh. Nhìn chưa? Và trong quá trình khi vẽ xong thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi một tí, đặt xuống đây. Bẻ cong ngược lại 1 tỷ tẹo nữa và đẩy lên đây. Cầm cái này kéo vào đây. Cầm cái này kéo vào đây. Được chưa? Và cứ như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đường chuyển động chúng ta cũng khá là ổn rồi. Chúng ta tích vào đây và xoay này tí, đừng cho nó gắt quá. Nhìn chưa? Luôn luôn phải có to vừa nhỏ và để làm chuyển động. Đây là chuyển động dạng cơ bản. Cái này cong vào một tí nữa thì nó sẽ đẹp hơn. Đấy, sau khi làm xong chuyển động xong chúng ta đã có đường số 2. Với đường số 2 này thì bạn sẽ dứt lệnh cho tôi thì lúc này tôi đã có được đường số 2 chuyển động nha. Các bạn có nhìn thấy chuyển động chưa? Làm chuyển động là phải theo hình chứ không phải chuyển động chơi được. Và tiếp theo là chúng ta sẽ chọn vào đây, tại vì cái viền của chúng ta, các bạn nhìn thấy viền này chưa? Một đối tượng pen của chúng ta khi vẽ ra đều có thuộc tính là màu, và thứ hai này là có viền nữa. Và đã là viền thì bạn muốn tạo ra một sự sang trọng với đối tượng thì ở đây trong viền chúng ta là có màu. Các bạn có thể chọn một cái màu sáng hơn nha. Ví dụ màu sáng hơn các bạn có thể đẩy như này. Các bạn sẽ nhìn thấy ngay đường sáng hơn nhá. Nhưng các bạn có thấy là nó không ok nào. Nó không thích. Tất nhiên nó tạo sự nổi bật. Nhưng nổi như này là bị thô. Hiểu không ạ? Nên sau này khi các bạn làm cùng là một cái bố cục đấy, vẽ được vào nó cái này đơn giản đấy, nhưng mà để muốn tạo ra sự chuyên sâu và chuyên nghiệp đấy, nâu đấy nha. Các bạn nhìn này, pen tiếp theo và cái này của bạn sẽ chọn gradient được không ạ? Và trong gradient của chúng ta thì chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta được quyền là chọn vào đây một điểm. Ví dụ trong một trường hợp này thì tôi sẽ chọn vào da mặt. Tiếp theo tích vào đây, tôi tích vào đây một điểm. Tôi sẽ chọn vào giá trị số 2, tôi có thể chọn vào nâu đậm.
Thì trong Photoshop nó rất hay là cứ tích vào đây một cái, tích vào đây phát là đúng màu, hoặc là chúng ta tích vào đây chúng ta sẽ chọn hơi vàng một tí, nhìn thấy chưa? Chúng ta tích vào đây, giữ phím An, chúng ta có thể kéo ra đây này để lấy được cái màu thứ hai này, nhìn thấy chưa? Và tiếp theo là các bạn giữ phím An của cái này này nha, tích vào cái điểm màu đó, nhìn thấy chưa? Tích vào đây có màu rồi, tích vào đây kéo rồi, kéo rồi, kéo rồi. Và cái này không cần thiết thì các bạn có thể bỏ đi bằng cách kéo ra ngoài, nhìn thấy chưa? Và sau khi làm xong thì bạn sẽ rất lạnh, thì các bạn nhìn thấy một cái đường gradient của bạn sẽ như này. Nhưng gradient của chúng ta đã đúng chưa thì chúng ta kiểm tra lại, nó đang là gì? Dạng như này đúng không? Thì các bạn sẽ phải lưu ý cho tôi đang là 90. Chúng ta chọn vào âm 90 xem nó có ra gì không. Và các bạn có thể được quyền chọn cái nét của chúng ta nó to lên để các bạn có thể nhìn dễ. Nhìn này chưa? Đấy, sau khi xong rồi các bạn sẽ thoát lệnh cho tôi thì bắt đầu ngồi mới chỉnh là pen. Và sau đó thì chỉnh cho tôi giá trị là rơi tầm khoảng số 2, thấp xuống như này này. Đấy, sổ xuống, nhìn chưa? Và thậm chí là có thể gõ thông số là ấn Enter là 1. Được chưa? Còn tất nhiên muốn chuyên nghiệp nữa thì phải làm bằng một cái thao tác nữa, đó là gì? Buộc phải làm qua mặt nạ thôi. Mà chúng ta qua mặt nạ thì chúng ta biết rồi, thì chúng ta bắt buộc phải tạo ra một cái mặt nạ mới. Và mặt nạ mới thì chúng ta muốn chìm cái đoạn nào thì chúng ta có hai phương thức. Một, dùng qua gradient. Hai là dùng bút tự tô. Và bút này thì các bạn biết rồi. Đây, bút đây, B đây. Bút B này phải là bút nhòe, bởi vì tô nó có độ mềm. Và nó phải là màu gì? Nó phải là màu đen. Màu đen rồi nhưng mà tô phát mất ngay thì không thích lắm, nên tôi phải giảm opacity xuống. Có nghĩa là tô nó mờ dần. Thì chỗ này tôi muốn mờ dần, ok tôi tô như này. Nhìn thấy chưa? Ok, chỗ này tôi muốn mờ dần, ok tôi tô như này, mờ dần. Đấy, một cái nét có chuyên nghiệp hay không là do các bạn hết. Tôi muốn có nét nhưng lại tôi không muốn quá đậm, quá nhạt. Rồi, hiểu cái này chưa? Rồi, tiếp theo. Và cũng tương tự như vậy, với một cái khung bố cục như này thì chắc chắn là cái cô gái này nó thiếu độ sâu, bởi vì là cảm giác nó đang bị dán và nó không giống như cô này đang nằm trong cái khung ảnh của các bạn. Nên buộc người ta phải làm những cái thao tác nữa, đó là gì? Giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Cái này chắc các bạn biết. Giữ phím Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ của đối tượng thì quay trở lại vùng chọn đối tượng. Lúc này chúng ta lập ra một layer mới. Và chắc chắn layer mới này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu. Đổ màu này, nhìn thấy chưa? Màu này nó không giống như cái dưới nhá, nó không có thay đổi được đâu, nhìn thấy chưa? Bởi vì nó là một đối tượng thường. Và từ đối tượng thường này giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn tiếp theo một lần nữa thì dùng công cụ M, bạn dịch chuyển sang bên tay trái cho tôi khoảng 2-3 lần. Nhìn thấy dịch chuyển sang bên trái chưa? Nếu tôi xóa như này thì nó tạo ra một cái khung nhỏ nhỏ như này này, V này. Có nhìn này chưa? Xóa cứng. Vậy nhá, nhìn chưa? Thì sau khi sang như này thì các bạn sẽ dịch chuyển sang một tí nữa cho các bạn xem cho dễ nhìn. Nhìn chưa? Đấy nhá, chúng ta sẽ cầm cái vị trí này M. Chúng ta sẽ dịch chuyển sang bên tay phải cho tôi. Sau đó thì các bạn hãy nhớ là để muốn xóa cho nó đẹp hơn thì thường chúng ta sẽ làm mềm vùng chọn. Feather. Chúng ta chọn vào 20, 30 gì đấy, Enter thì tự khắc nó sẽ làm mềm vùng chọn và chúng ta xóa đi. Thì lúc này chúng ta có độ tối, nhìn thấy độ tối chưa? Nhìn độ tối không? Ok, và cái độ tối này là cái mà để chúng ta giúp ích được cái việc mà chúng ta có đậm tốt hay không. Và lúc này chúng ta được quyền là chọn vào multi để nó sâu hơn. Nhìn sâu chưa? Nó tốt hơn là normal. Một cái khung hình nó làm nó cũng phải rất là kỹ tính. Có nghĩa là làm xong bố cục tốt rồi thì bây giờ phải tiến đến cái vấn đề là làm khung hình nó tốt. Làm khung hình tốt rồi bắt đầu lại phải liên quan đến chỉnh màu, chỉnh ảnh thì nó mới tốt được. Vậy thì cái việc còn lại của các bạn nâng cao về cái trình độ của phần chữ và background thì mới thành công được. Các bạn nhìn nha. Cách thứ hai, các bạn có thể làm một cái thao tác như sau là chuột phải vào cái hình đó, nhìn thấy chưa? Và cái này là cái khung. Nhớ cái khung chưa? Và cái khung này người ta cũng có một cái thuộc tính làm rất là nhanh bằng cách là các bạn sẽ chuột phải chọn là blending option, chính là tạo phối, tạo bóng. Đây ạ. Và trong phần blending option này các bạn có một cái thuộc tính cho tôi, đó là các bạn sẽ chọn vào inner shadow là bóng bên trong. Còn drop shadow là bóng bên ngoài. Thì chắc chắn là bên này bóng bên trong rồi nhá. Các bạn nhìn này, tôi tích vào đây một cái. Và sau khi tích vào xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng tôi đang là màu xanh. Tôi sẽ chọn cho nó một cái bóng đó là màu đậm. Và ở đây nó có lệnh opacity cho cái bóng đó thì nhớ nhá, muốn điều chỉnh cái bóng thì phải tích thẳng vào hiệu ứng. Và cầm cái này kéo lên thì các bạn có nhìn thấy chưa? Nhìn thấy cái bóng của tôi chưa? Nhìn cái bóng này chưa? Đậm hơn.
Rồi, đã có độ đậm của bóng, multi là giá trị hòa trộn giống như kia, cái kia là phải tự tạo layer, còn cái này là cứ chuột phải chọn blending option, vậy cái nhanh hơn. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong thì bắt đầu tôi xuống cái phần thứ hai là size, chính là độ lan tỏa của đối tượng bóng. Cái này các bạn đẩy lên cho tôi thì phải giống như vừa rồi không? Và tất nhiên nhanh hơn, chậm hơn là do mình hết. Nhìn không? Tôi làm cái này nó rất là nhanh, và cái này nó đậm quá rồi thì tôi bắt đầu tôi mới hạ thấp xuống để tôi là nhìn nó vừa phải. Hiểu cái này chưa? Đây là bóng bên trong. Còn tất nhiên cái bóng bên trong bạn này muốn có những thuộc tính nữa thì bạn sổ xuống. Nhìn thế này chưa? Bóng đều của bạn là từ trái qua phải như này, nhưng mà bạn chọn xích rắc này thì cái bóng nó như này này. Nó như thế này này. Nó như thế này này. Nó như thế này, nó rích rắc như này này. Có nhìn thấy đường chuyển động này không? Tạo đường chuyển động mới không? Tích vào đây. Với cái đường chuyển động này bạn chỉ cần hạ thấp cái này nuôi vào trong thôi thì các bạn có thấy không? Các bạn có thấy đường viền của chúng ta tạo ra một đường chuyển động mới không ạ? Có nghĩa là bây giờ người ta đang cho các bạn rất nhiều khẩu vị từ một cái bố cục và cái cách xử lý của các bạn thôi. Và lúc này tôi ấn OK thì tôi có một cái đường chuyển động như thế này đối với cái bố cục của tôi nha. Xong chưa? Đấy, sau khi làm xong thì việc đến công đoạn số 2. Công đoạn số 2 là công đoạn phải làm cho cái ảnh nó chuyên nghiệp. Làm ảnh chuyên nghiệp rồi thì cái phần text thì bạn yên tâm một điều rằng là bạn sẽ làm nữa là xong. Nhưng bây giờ cái ảnh của chúng ta đưa vào là kiểu không có chỉnh sửa gì hết. Chơi ngay, chuột phải vào chính cái ảnh đó và bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện một cái thao tác như sau, đó là chỉnh màu cho cái ảnh. Mà để muốn chỉnh màu cho cái ảnh thì bây giờ người ta làm kiểu gì ấy đó. Người ta sẽ có những cái lệnh như sau, chỉnh màu. Ví dụ bạn muốn đẩy sáng của đối tượng này. Nhìn đây để đối tượng này chưa? Chúng ta có thể chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào biểu tượng là level. Chỉnh sáng tối cho tấm ảnh. Và sau khi chỉnh sáng tối cho tấm ảnh thì chúng ta sẽ dứt lệnh ở đây luôn. Nhìn thấy cái này chưa? F7 này. Với cái ảnh này nó phù hợp với cái gì thì bạn tích nút vào đây cho tôi. Nhìn nhá, đây là đối tượng này. Khi tôi tích vào đây thì cái chỉnh màu này nó sẽ phù hợp chọn chính cái ảnh dưới thôi, không mà chỉnh cho toàn bộ cái ảnh. Nhìn nhá, bạn tích vào đây cho tôi. Nhìn chưa? Thì lúc này nó chỉ vào cái gì? F7. Có nhìn thấy nó chỉ vào cái này chưa? Nhìn này chưa? Và sau khi đã tôi chọn xong này thì các bạn nhìn này, với cái biểu tượng này tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn là multi thì các bạn có thấy ảnh nó đậm hơn không? Nhìn này đậm chưa? Nhưng mà background vẫn giữ nguyên. Có nhìn thấy background giữ nguyên chưa? Và sau khi đã có cái tiêu chí này xong, bây giờ bạn muốn đẩy sáng hay là đẩy tối, bạn muốn tầm tối nhài đẹp rồi nhưng phần sáng nó phải sáng hơn thì người ta phải làm sao? Chuột phải blending option vào chính cái công cụ chỉnh màu. Tông màu người được rồi, nhưng phần này tôi muốn phần phát sáng ở phần mặt thì tôi phải làm bằng cách nào? Tôi loại trừ phần mặt bằng cách đây là layer phía trên tôi kéo này các bạn sẽ nhìn thấy mặt sẽ tự nhìn thấy mặt và cổ chưa? Nhìn thấy mặt và cổ chưa? Và lúc này để muốn chuyên nghiệp thì tôi sẽ cần tách từ đây thôi, tôi kéo xuống đây một tí, bắt đầu cái phần mé của chúng ta xuất hiện một cái đốm sáng, nhìn thấy chỗ này chưa? Thì bắt đầu tôi dùng phím Alt tôi tách cái này ra. Nhìn chưa? Da mặt của chúng ta đã xong. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy một tấm ảnh của chúng ta bắt đầu đã có chiều sâu về thiết kế. Đây là cái cách. Và các bạn nhớ một điều rằng với cái công cụ pen của chúng ta là chúng ta phải luyện rất nhiều thể loại bố cục từ đường thẳng đến đường cong. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, bài hôm nay thì thầy sẽ dừng lại đây và các bạn sẽ còn thời gian còn lại sẽ đi tìm, đi nhìn, đi xem và đi vẽ lại cho thầy với những bố cục đó. Và tất nhiên còn một cái đoạn quan trọng thứ hai đó là các bạn tìm hình ảnh, đưa nó vào trong khung của cái bố cục của các bạn làm sao cho nó phù hợp với cái thiết kế và cái thương hiệu đó nha.